Đây là chương trình Anh ngữ sinh động New Dynamic English, bài 42. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả. Trong bài học này, quý vị sẽ nghe câu đố hàng tuần. Sau đó là câu chuyện giữa bài, chuyện ông Blake giữ vé máy bay trước. Trong phần Question of the Week, quý vị sẽ nghe mấy câu tả một người, việc người đó làm, và phải đoán xem người đó làm nghề gì. Trước hết, quý vị nghe mấy chữ. Boring. Boring. B-O-R-I-N-G. Boring. Nghĩa là chán, tẻ nhạt. Đó là một tính từ. Động từ là get bored. B-O-R-E-D. Get bored. Là chán. I hope you're not getting bored listening to me. Tôi ước mong quý vị không chán nghe tôi nói. Quý vị cũng nghe chữ sick. S-I-C-K. Nghĩa là bị bệnh. Và chữ passenger. Nghĩa là hành khách. Xin mời quý vị nghe đoạn đầu của bài học. Question of the week. This week's question is, what do they do? Listen carefully. What do they do? We'll have the answer on the next show. Person number 1. I work very hard, but my salary isn't very high. I have 30 students in my class. I work in a school. I teach French. What does she do? Person number 2. I really love my job. I like helping sick people. I work in a hospital, but I'm not a doctor. What does he do? Person number 3. I like my passengers. Sometimes my work is boring. I drive on the same streets every day. I drive a bus. What does she do? We'll answer these questions on our next show. A question for you. Now here's a question for you. Listen for the bell, then say your answer. Where do you live? Ah, I see. Thanks. Trong phần kế tiếp, Story Interlude, câu chuyện giữa bài, quý vị nghe Max kể lại với Kathy về một người gọi điện thoại mà không cho biết tên. A strange phone call, một cú điện thoại lạ lùng. Quý vị nghe mấy chữ. Strange, nghĩa là lạ. Fellow, F-E-L-L-O-W, fellow là người hay là anh chàng. A wrong number, nhầm số. Thí dụ như quý vị nghe câu Sorry, I got the wrong number. Xin lỗi, tôi gọi nhầm số điện thoại. Quý vị đã học chữ babysitting, giữ trẻ hộ. A babysitter là người giữ trẻ. By the way, đó là một phrase, một nhóm chữ. By the way nghĩa là nhân tiện. Leave a name, leave, L-E-A-V-E, leave a name là để tên lại. Leave a message là nhắn lại. Sound upset, có vẻ bực mình. Quý vị cũng nghe câu I didn't know you have a brother. Tôi đâu biết anh có anh hay em trai. Neither did I, hay là neither did I, tôi cũng không biết. Max muốn nói I didn't know I have a brother either. Xin quý vị nghe phần 2 của bài học. And we're off the air. Good show. Thanks, Larry. Thanks for coming in, Mr. Thornton. My pleasure. Oh, I have to go. I have a meeting. I'm already late. Well, take care, and thanks again. He was an interesting fellow. Yes, he certainly was. By the way, did that man ever call you back? Yes, he did. He called back last night, and it was really strange. Who was it? It was my brother. Your brother? I didn't know you had a brother. Neither did I. I don't have a brother. Quiet, please, everyone. Ready for functioning in business. Cue music. Phần sắp tới là Functioning in Business, một chương trình Anh ngữ thương mại trung cấp, chú trọng về các tập tục và lối làm việc trong thương trường. Bài hôm nay là Checking In Part 3.
Ghi tên nhận phòng tại khách sạn, phần 3. Chúng ta tiếp tục chương trình về một chuyến thương vụ quan trọng. Chúng ta nghe 3 người, đó là Charles Blake, làm cho hãng International Robotics, chế tạo máy điện tử thay người. Michael Epstein làm cho hãng Advanced Technologies, và Shirley Graham cũng làm cho hãng Advanced Technologies. Đoạn tới, quý vị nghe Charles Blake xác nhận lại phòng đã giữ trước. Quý vị sẽ nghe những câu như Mr. Blake talks about his flight from Beijing to the United States. Ông Blake nói về chuyến bay của ông từ Bắc Kinh đến Hoa Kỳ. It was a non-stop flight and it took only 12 hours. Đó là một chuyến bay trực tiếp, nghĩa là không ghé giữa đường, non-stop, và chỉ mất 12 giờ đồng hồ. Nhận xét trong câu vừa nghe, took, T-O-O-K, là hình thức quá khứ của động từ to take, nghĩa là mất bao lâu. Quý vị cũng nghe những chữ như industrial robots, người máy dùng trong kỹ nghệ. A good flight, một chuyến bay an lành, thoải mái, dễ chịu, flight, F-L-I-G-H-T, a good flight. Travel agent, nhân viên hãng du lịch, lo việc mua vé máy bay hay giữ phòng trước cho khách và ăn tiền hoa hồng của hãng. A non-stop flight là chuyến bay thẳng, không ghé giữa đường. Quý vị có nghe chữ several, S-E-V-E-R-A-L, several, nghĩa là nhiều. Quý vị cũng nghe động từ bất quy tắc leave, L-E-A-V-E, to leave, left, rời khỏi hay là để lại. Xin mời quý vị nghe phần phỏng vấn, tức là phần 3 của bài học. Hello, I'm Elizabeth Moore. Welcome to Functioning in Business. Interview. On today's program, I'll be talking by phone with Charles Blake of International Robotics. Today, we're going to talk about making and confirming reservations. Hello, Charles. Hello, Elizabeth. Hello again, Charles. Good to have you back on Functioning in Business. It's my pleasure. The last time we spoke, we talked about your business trip last year to San Francisco. That's right. I went to San Francisco to meet with Michael Epstein of Advanced Technologies. I wanted to talk to him about selling our industrial robots to his company. Now tell me, did you get a good flight from Beijing to San Francisco? Yes, I got a great flight. It was non-stop and only took about 12 hours. And you made your reservation before you left Beijing? That's right. I made it several weeks before I left. How did you know? Well, I have a tape of your conversation with your travel agent. Oh, that's right. You recorded my conversation. Shall we listen to it? Sure, why not? Trong đoạn tới, Elizabeth nghe lại đoạn điện đàm thâu băng, tiếng Anh gọi là recorded conversation, khi Charles Blake nói với người nhân viên hãng du lịch của ông. Quý vị nghe mấy chữ khó. 6 giờ 5 phút đọc là 6:05. 6:05. 1 giờ 45 chiều đọc là 1:45 p.m. 1:45 p.m. Nhận xét, giữa giờ và phút có dấu 2 chấm, tiếng Anh gọi là colon. Quý vị cũng nghe những chữ như a window seat, seat, S-E-A-T là chỗ ngồi, a window seat, ghế gần cửa sổ, an aisle seat, ghế dọc theo hai bên lối đi, aisle, đánh vần, A-I-S-L-E, aisle, an aisle seat, ghế dọc theo hai bên lối đi. Reservation number, số dành chỗ trước, AC6734, đọc là A as in apple, C as in cat, 6734, bởi vì đọc qua điện thoại. Muốn nghe rõ, nhân viên du lịch thường dùng cách đọc mẫu tự như A trong chữ apple. Ngày 20 tháng 6, tiếng Anh đọc là June the 20th, hay là June 20th. United Airlines là tên hãng hàng không Mỹ. Quý vị cũng nghe câu
I'd like to reserve a flight from Beijing to San Francisco, please. Tôi muốn dành chỗ máy bay từ Bắc Kinh đến San Francisco. Quý vị có nghe chữ Worldwide Travel đây là tên một hãng du lịch. Quý vị học lại động từ leave là rời khỏi, arrive đến, return trở lại. Như trong câu When will you be returning? Hôm nào ông trở lại? Xin mời quý vị nghe phần 4 của bài học. Dialogue. Worldwide Travel? Hello, this is Mr. Blake of International Robotics. Hello, Mr. Blake. How can I help you? I'd like to reserve a flight from Beijing to San Francisco, please. What date would you like to travel, Mr. Blake? I'd like to leave Beijing on June 10th. We have a non-stop flight out of Beijing on United Airlines, leaving at 6:05 in the evening. 6:05 in the evening? Yes, it arrives in San Francisco at 1:45 p.m. the same day. Is that all right? 1:45. Yes, that's fine. And when will you be returning? On June 25th. June 25th. There's a flight leaving San Francisco at 2:45 p.m. on June 25th. 2:45 p.m.? That sounds fine. Would you like a window or an aisle seat? An aisle seat, please. All right, Mr. Blake. I have you confirmed on Flight 581 leaving Beijing at 6:05 p.m. on June 10th, arriving in San Francisco at 1:45 p.m. the same day. Okay. You'll be returning on June 25th on Flight 582, leaving San Francisco at 2:45 p.m. and arriving in Beijing at 6:45 p.m. on June 26th. Fine. Your confirmation number is A as in apple, C as in cat, 6734. AC6734. That's right. Thank you very much. Thank you. Trong phần tới, Language Focus, Listen and Repeat, Question and Answer Pairs, đó là những cặp câu hỏi đáp. Airline Travel, du lịch bằng đường hàng không. Quý vị nghe một câu hỏi và câu trả lời và lặp lại. Quý vị có nghe chữ Reserve a flight, dành chỗ trước trên máy bay. Xin mời quý vị nghe phần 5 của bài học. Listen carefully. How can I help you? I'd like to reserve a flight from Beijing to San Francisco, please. What date would you like to travel? I'd like to leave on June 20th. When will you be returning? On June 25th. Would you like a window or an aisle seat? I'd like an aisle seat, please. Trong phần tới, quý vị nghe Kathy phỏng vấn ông Charles Blake về chuyến bay của ông. Airfare là giá vé máy bay. Around the trip, chuyến bay khứ hồi. A good deal là được giá rẻ, tương tự a bargain. Flight coach, C-O-A-C-H, flight coach, bay hạng thường. Fly business class, bay hạng nhất. International flights, những chuyến bay quốc tế. Xin mời quý vị nghe phần 6 của bài học. Interview. We're back again with Mr. Blake. Are you still there, Charles? Yes, I'm here. Tell me, Charles, did you fly coach or business class on your flight from Beijing? I flew business class. Do you always fly business class? If I'm traveling in the United States, I fly coach to save a little money. But on international flights, I fly business class because it's much more comfortable. And what was the airfare from Beijing to San Francisco? The round-trip fare was $965. That sounds pretty good. Yes, my travel agent got me a good deal. I noticed that you got a confirmation number when you made your reservation. Uh-huh. Do you always remember the confirmation number when you get one? I usually write it down on a piece of paper, but sometimes I lose the piece of paper. That's too bad. Thank you for being on our program today, Charles. You're quite welcome. Let's take a break.
Tiếp theo đây là phần sentence completion. Khi nghe một câu thiếu một chữ, quý vị hãy điền vào chỗ trống bằng một chữ đã học trong bài cho câu đầy đủ ý nghĩa. Least expensive, đỡ tốn nhất, rẻ nhất. Round trip ticket, vé khứ hồi. One way ticket, vé đi một bận. Xin mời quý vị nghe và điền vào chỗ trống. Sentence completion. Listen. Complete the sentence. The cost of a plane trip is called the airfare. It's called the airfare. The least expensive way to fly is in coach. The least expensive way to fly is in coach. A ticket for going and returning is called a round-trip ticket. It's called a round-trip ticket. Quý vị vừa học xong bài 42 trong chương trình Anh ngữ sinh động New Dynamic English. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả và xin hẹn gặp lại trong bài học kế tiếp.